Hôm nay lại tiếp tục cùng Pika Review tiếp tục hành trình và thử thách tiếp theo của Ash nhé. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một công trường xây dựng nơi đang thi công sân vận động Pokemon, nhưng công trình liên tục bị phá bởi Diglett. Misty thì kiểu, ủa, mấy con này đào đất giỏi ghê. Brock thì phân tích, chúng đang bảo vệ môi trường sống. Ash thì chưa hiểu gì, còn Pikachu thì nhìn mấy cái lỗ, ánh mắt kiểu, tôi không chui xuống đâu. Gary, đối thủ kiêu ngạo của Ash, xuất hiện cùng một đoàn huấn luyện viên hùng hậu. Gary thì cười khẩy, Ash, cậu vẫn còn đi bộ hả? Misty thì lườm, Brock thì kiểu, tôi không thích thái độ này. Ash thì quyết tâm, tôi sẽ chứng minh mình giỏi hơn. Pikachu thì nhìn Gary, ánh mắt kiểu, tôi nhớ mặt anh đó. Gary và các huấn luyện viên tung Pokeball để bắt Diglett, nhưng không một Pokemon nào chịu ra. Misty thì kiểu, ủa, bị lỗi hả? Brock thì phân tích, chúng không muốn phá hoại môi trường. Gary thì sốc, ngay cả Pokemon của tôi cũng phản đối tôi. Đúng đó, một nhóm Dugtrio xuất hiện, dẫn đầu đàn Diglett. Họ không phá hoại vì ác ý, mà vì muốn bảo vệ hệ sinh thái. Công trình xây dựng đang phá rừng, làm hỏng đất. Misty thì xúc động, chúng chỉ đang bảo vệ nhà mình. Brock thì nói, đây là bài học về sự cân bằng. Ash thì gật đầu, tôi hiểu rồi. Gary bỏ đi, không bắt được gì, còn Ash thì rời công trường với trái tim trưởng thành hơn. Misty thì mỉm cười, Brock thì nói, không phải lúc nào cũng cần chiến thắng. Pikachu thì nhìn Diglett, ánh mắt kiểu, tôi tôn trọng mấy đứa biết đào. Và thế là hành trình tiếp tục, với một bài học về thiên nhiên, và một Ash bớt nóng vội hơn. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến Fuchsia City để tìm Gym tiếp theo, nhưng thay vì gặp Gym Leader, họ lạc vào một ngôi nhà đầy bẫy ninja. Misty thì hét, tôi không đăng ký chơi Escape Room. Ash thì rơi xuống hố. Cả nhóm gặp Aya, em gái của Koga, người đang huấn luyện Venonat. Aya thách đấu Ash, tung Venonat dùng chiêu Confusion. Ash thì tung Bulbasaur, dùng Vine Whip phản công. Koga xuất hiện từ làn khói như phim hành động, mặc đồ ninja, giọng nói trầm, tung chiêu như ảo thuật. Misty thì kiểu, ủa, đây là Gym hay đoàn xiếc? Brock thì mê luôn. Ash thì thách đấu ngay. Koga tung Venomoth, phiên bản tiến hóa của Venonat, biết bay, biết tung độc. Ash tung Charmander, dùng Ember và Flametheer. Team Rocket xuất hiện, lần này dùng khói độc để phá Gym. Cả Gym ngập khói, Pokemon ho sặc sụa. Team Rocket bay lên trời lần thứ 32 sau khi dọn sạch khói. Trận đấu tiếp tục, Charmander hồi phục, dùng chiêu lửa hạ Venomoth. Koga thừa nhận, cậu có kỹ năng. Ash nhận được sao Badger huy hiệu thứ 5. Misty thì mừng rỡ, Brock thì vẫn mê Aya, Pikachu thì vẫn muốn học chiêu tàng hình. Ash rời Fuchsia City với một huy hiệu mới, một bài học về sự kiên nhẫn và chiến thuật. Misty thì vẫn chưa hết sợ bẫy ninja, Brock thì tiếc vì không xin số Aya, còn Pikachu thì vẫn đang luyện né bẫy. Và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình mạnh hơn, và một Ash bớt hấp tấp hơn. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một trang trại Pokemon rộng lớn, nơi tổ chức cuộc thi Pokemon A thông, kiểu như Olympic nhưng dành cho Pokemon. Họ gặp Lara, cô chủ trang trại, cưỡi Ponyta như cưỡi mô tô. Misty thì kiểu, ngầu dữ, Brock thì mê ngay, Ash thì tò mò, tôi muốn tham gia. Pikachu thì nhìn Ponyta, ánh mắt kiểu, tôi không thích lửa lắm trong lúc luyện tập. Lara bị ngã do Team Rocket phá hoại, cô không thể tham gia cuộc thi, nên nhờ Ash thay thế. Ash thì kiểu, tôi chưa từng cưỡi Ponyta. Misty thì động viên, Brock thì huấn luyện cấp tốc. Ponyta thì nhìn Ash, ánh mắt kiểu, tôi chưa tin anh lắm đâu. Cuộc thi diễn ra với nhiều chặng, chạy đồng bằng, bơi qua sông, leo núi. Các huấn luyện viên tung Pokemon đủ loại, Tauros, Dodrio, Rihorn. Ash thì cưỡi Ponyta, ban đầu hơi lúng túng. Team Rocket lại xuất hiện, lần này dùng bẫy, bom khói và chiêu trò để làm các Pokemon bị thương. Jessie thì hét, chúng ta sẽ thắng bằng mọi giá. James thì tung lưới, Mel thì cười gian, nhưng Ponyta né được hết. Ash thì hét, tôi không để mấy người phá cuộc thi. Đúng lúc Ash và Ponyta bị tụt lại, Ponyta cảm nhận được quyết tâm của Ash và tiến hóa thành Rapidash. Rapidash tăng tốc, vượt qua tất cả. Rapidash đưa Ash về đích đầu tiên. Cả khán đài vỡ òa, Lara thì xúc động, Misty thì ôm Ash, Brock thì ôm Lara. Ash thì nói, chiến thắng này là của Ponyta, à nhầm, Rapidash. Pikachu thì đứng cạnh, ánh mắt kiểu, tôi không thi mà vẫn mệt. Ash rời trang trại với một bài học, chiến thắng không chỉ nhờ sức mạnh, mà còn nhờ niềm tin giữa người và Pokemon. Misty thì mỉm cười, Brock thì vẫn mê Lara, còn Pikachu thì vẫn không thích lửa. Và thế là hành trình tiếp tục, với một trái tim thể thao, và một Ash cưỡi lửa như thần tốc. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một khu bảo tồn Pokemon hoang dã. Misty thì kiểu, cuối cùng cũng được về với thiên nhiên. Brock thì mang theo sổ tay ghi chép,
Ash thì háo hức muốn bắt Pokemon, còn Pikachu thì trèo lên cây chơi. Không khí yên bình, cho đến khi một cậu bé mặt khố xuất hiện. Cậu bé tên Tommy, sống cùng Kangaskhan như Tarzan phiên bản Pokemon. Cậu nói tiếng người xen tiếng Pokemon, nhảy từ cây này sang cây khác. Misty thì kiểu, ủa, con người hay Pokemon vậy? Brock thì xúc động, cậu ấy sống hòa hợp với thiên nhiên. Team Rocket xuất hiện, dùng trực thăng và lồng sắt để bắt Kangaskhan. Mặt Tommy nhảy lên trực thăng, mở lồng, cứu Kangaskhan. Kangaskhan ôm Tommy, ánh mắt đầy tình cảm. Misty thì rơi nước mắt, Brock thì nói, tình cảm thật sự không cần ngôn ngữ. Ash thì thở phào, Pikachu thì vẫn đang giật điện cuối cùng. Cha mẹ thật của Tommy xuất hiện, hóa ra là người giàu có, từng mất con trong chuyến du lịch. Tommy nhận ra họ, nhưng quyết định vẫn sống cùng Kangaskhan trong khu bảo tồn. Misty thì xúc động, Brock thì kiểu, cậu ấy chọn trái tim. Ash thì nói, tôi hiểu cảm giác đó, và thế là hành trình tiếp tục, với một bài học về tình cảm, và một Ash bớt nóng vội hơn. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến Safari Zone, khu bảo tồn Pokemon hoang dã, nơi huấn luyện viên được phát Pokéball miễn phí để bắt Pokemon. Ash thì kiểu, tôi sẽ bắt hết. Misty thì háo hức, Brock thì mang theo sổ ghi chép, còn Pikachu thì leo lên vai như thường lệ. Cả nhóm gặp Ranger, người quản lý Safari Zone, nghiêm túc, hơi nóng tính, và có súng. Misty thì kiểu, ủa, hơi căng đó nha. Brock thì nói, chắc để bảo vệ Pokemon. Ash thì hỏi về Dratini, Pokemon huyền thoại được đồn là sống ở đây. Ranger thì né tránh, không có đâu. Pikachu thì nhìn Ranger, ánh mắt kiểu, tôi không tin lắm. Team Rocket xuất hiện, lần này không đùa nữa, mang theo súng thật, đe dọa Ranger để ép khai chỗ ở của Dratini. Jesse thì hét, nói mau. James thì chĩa súng, Mel thì làm phiên dịch. Cảnh này gây tranh cãi vì quá bạo lực và là lý do tập này từng bị cấm chiếu ở nhiều nước dưới áp lực. Ranger tiết lộ, Dratini thật sự sống ở hồ sâu trong Safari Zone, nhưng ông giữ bí mật để bảo vệ nó. Misty thì xúc động, Brock thì nói, một sinh vật quý hiếm như vậy cần được bảo vệ. Ash thì quyết tâm, tôi muốn gặp nó, không phải để bắt, mà để hiểu. Pikachu thì gật đầu, ánh mắt kiểu, tôi ủng hộ Team Rocket thả bom xuống hồ để ép Dratini xuất hiện. Cảnh này căng như phim hành động, nước tung lên, Pokemon hoảng loạn, Team Rocket bay lên trời lần thứ 35 sau khi mọi thứ lắng xuống. Dratini xuất hiện từ dưới hồ, ánh sáng lấp lánh, đôi mắt hiền hòa. Cả nhóm đứng lặng, không ai nói gì. Ranger thì rơi nước mắt, Ash thì thầm, đẹp quá. Misty thì mỉm cười, Brock thì ghi chép, Pikachu thì nhìn Dratini, ánh mắt kiểu, tôi không giật đâu. Ash không bắt Dratini, chỉ cúi đầu chào. Ranger cảm ơn cả nhóm vì đã bảo vệ bí mật. Misty thì nói, không phải Pokemon nào cũng cần bắt. Brock thì gật gù, đôi khi, chỉ cần được gặp là đủ. Pikachu thì nhìn hồ nước, ánh mắt long lanh, và thế là hành trình tiếp tục, với một ký ức huyền thoại, và một Ash trưởng thành hơn. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một thành phố ven biển, nơi có cây cầu dài nối sang đảo bên kia. Misty thì phát hiện, tiệm sửa xe đang giữ chiếc xe đạp của cô, cái xe từng bị Ash phá tan nát ở tập 1. Misty thì hét, anh nhớ vụ này không? Ash thì cười trừ, kiểu, tôi sẽ đền sau. Brock thì lùi ra xa, Pikachu thì giả vờ không nghe y tá do nhờ cả nhóm giao thuốc cho Pokemon bị thương ở bên kia cầu. Nhưng cây cầu đang bị ngập, chỉ có thể đi bằng xe đạp. Misty thì vui, cuối cùng cũng được đi xe. Ash thì mượn xe, Brock thì làm hậu cần, Pikachu thì ngồi giỏ xe như thú cưng trên cầu. Cả nhóm bị chặn bởi một băng nhóm biker Pokemon. Đội trưởng thì cưỡi Golem, thành viên thì cưỡi Wirin. Và bất ngờ hơn, Team Rocket là thành viên. Jesse thì mặc áo da, James thì đội mũ bảo hiểm, Mel thì đeo kính râm. Misty thì kiểu, ủa, mấy người đổi nghề hả? Ash thì nói, tôi không sợ đâu. Ash và Misty phải đua xe vượt qua cầu, né chướng ngại, tránh Pokemon, và không để thuốc rơi. Misty thì lái như dân chuyên, Ash thì lo giữ Pikachu. Brock thì cổ vũ từ xa, Pikachu thì gió thổi bay tai. Cảnh này như phim hành động kết hợp thể thao. Cả nhóm đến nơi an toàn, giao thuốc cho Pokemon bị thương. Y tá Joy cảm ơn, Pikachu thì nằm nghỉ, ánh mắt kiểu, tôi không đua nữa đâu. Misty nói, anh làm tốt hôm nay nhưng tôi vẫn chưa quên vụ xe đạp. Ash thì cười, tôi sẽ đền khi nào thắng giải. Brock thì lắc đầu, Pikachu thì nhìn Misty, ánh mắt kiểu, chị tha cho ảnh đi. Và thế là hành trình tiếp tục, với một chiếc xe đạp được sửa, và một Misty vẫn giữ sổ nợ. Ash, Misty, Brock và Pikachu đang đi thì trời đổ mưa. Cả nhóm chạy tìm chỗ trú và lạc vào một ngôi nhà kỳ lạ giữa rừng.
Mitty thì kiểu, tôi không thích mấy chỗ kiểu Hornet House đâu nha. Rock thì nói, biết đâu có người tốt. Pikachu thì run run, ánh mắt kiểu, tôi không muốn bị giật trong nhà ma. Cả nhóm gặp Dupilica, cô gái đam mê diễn xuất, sống cùng Ditto. Pokemon có khả năng biến hình thành bất kỳ Pokemon nào. Dupilica thì diễn như đang ở sân khấu kịch, Ditto thì biến hình liên tục. Pikachu, Bulbasaur, Charmander nhưng có một lỗi nhỏ, khuôn mặt vẫn giữ nguyên. Mitty thì cười, ủa, Pikachu mà mặt Ditto là sao? Ash thì kiểu, tôi hơi hoang mang. Team Rocket xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt Ditto để dùng nó giả mạo các Pokemon quý hiếm. Jessie thì nói, chúng ta sẽ có cả đội hình huyền thoại. James thì mơ mộng, Mel thì tung lưới bắt Ditto. Dupilica thì hoảng, Ash thì tung Pikachu, nhưng Ditto bị bắt. Team Rocket ép Ditto biến thành Mel, rồi Pikachu, rồi cả người, nhưng mặt vẫn là mặt Ditto, tròn, dẹt, 2.1 nét. Jessie thì hét, sao không giống hẳn được. James thì kiểu, tôi thấy hơi rùng mình. Mel thì nhìn bản sao, ánh mắt kiểu, tôi không nhận họ hàng. Dupilica cùng Ash, Mitty và Brock dựng một màn kịch để đánh lừa Team Rocket. Ditto biến thành Jessie, Mitty giả làm James, Brock thì làm cây cảnh. Cảnh này như phim hài, Team Rocket bị nhầm lẫn, hoảng loạn, rồi bị Pikachu giật điện, bay lên trời lần thứ 37 sau khi được động viên. Ditto vượt qua nỗi sợ và biến hình hoàn hảo, kể cả khuôn mặt. Dupilica thì xúc động, cậu đã làm được. Ash thì nói, giờ thì không ai nhận ra nữa. Mitty thì kiểu, tôi hơi sợ mấy bản sao. Pikachu thì nhìn Ditto. Pikachu, ánh mắt kiểu, tôi là bản gốc nha. Ash, Mitty và Brock rời ngôi nhà, mang theo bài học, không phải ai cũng hoàn hảo từ đầu, nhưng ai cũng có thể cải thiện. Và thế là hành trình tiếp tục, với một trái tim tự tin hơn, và một Ash không bị nhái nữa. Ash, Mitty, Brock và Pikachu đến một trung tâm Pokemon hiện đại, nơi mọi thứ được vận hành bằng máy tính, nhưng hệ thống bị lỗi, khiến việc chuyển Pokemon qua mạng bị gián đoạn. Mitty thì kiểu, ủa, mạng lag hả? Brock thì nói, chắc do virus. Ash thì quyết định vào trong hệ thống để sửa. Pikachu thì nhìn máy tính, ánh mắt kiểu, tôi không thích công nghệ. Một nhà khoa học xuất hiện, nói rằng có thể đưa nhóm vào hệ thống kỹ thuật số bằng cách dùng Porygon. Pokemon nhân tạo có thể di chuyển trong không gian dữ liệu. Mitty thì hoang mang, tôi không muốn bị số hóa. Brock thì tò mò, Ash thì đồng ý ngay. Pikachu thì bị ép đi theo cả nhóm được số hóa và bước vào hệ thống máy tính. Cảnh này như phim trong phiên bản Pokemon, ánh sáng neon, dữ liệu bay vòng vòng, Porygon dẫn đường. Mitty thì chóng mặt, Brock thì ghi chép, Ash thì kiểu, tôi đang ở đâu vậy? Pikachu thì trôi lơ lửng, ánh mắt kiểu, tôi không đăng ký vụ này. Team Rocket cũng vào hệ thống, định phá dữ liệu để ăn trộm Pokemon. Jessie thì tung virus, James thì điều khiển mã độc, Mel thì làm lập trình viên. Cả hệ thống hỗn loạn, dữ liệu chập chờn. Porygon thì cố gắng bảo vệ nhóm bạn trong lúc chiến đấu. Pikachu tung Thunderbolt vào hệ thống, tạo ra một chuỗi ánh sáng đỏ xanh nhấp nháy liên tục. Cảnh này gây ra hiệu ứng thị giác mạnh, khiến hàng trăm trẻ em Nhật Bản bị động kinh khi xem trên TV. Đây là lý do tập này bị cấm chiếu vĩnh viễn trên toàn thế giới. Sau khi đánh bại Team Rocket, Porygon đưa cả nhóm thoát khỏi hệ thống. Trung tâm Pokemon hoạt động lại, dữ liệu được khôi phục. Mitty thì thở phào, Brock thì nói, tôi không muốn vào máy tính nữa. Ash thì cảm ơn Porygon. Pikachu thì vẫn chưa hết chóng mặt. Ash, Mitty và Brock rời trung tâm, mang theo bài học, công nghệ mạnh mẽ, nhưng cũng nguy hiểm nếu không kiểm soát. Pikachu thì nhìn máy tính, ánh mắt kiểu, tôi chỉ thích ổ điện ngoài đời. Và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình nguyên vẹn, và một tập phim không bao giờ được phát lại. Ash, Mitty, Brock và Pikachu đi qua một khu rừng thì bất ngờ gặp một bầy Pikachu hoang dã. Mitty thì hét, dễ thương quá trời. Brock thì ghi chép như nhà sinh vật học, còn Pikachu thì bị sốc nhẹ. Ủa, tụi nó giống mình quá. Ash thì kiểu, cậu có họ hàng hả? Pikachu bắt đầu chơi với bầy Pikachu hoang dã, cùng hát, cùng nhảy, cùng giật điện. Mitty thì xúc động, nó tìm được nơi thuộc về rồi. Brock thì nói, đây là môi trường tự nhiên của nó. Ash thì bắt đầu suy nghĩ, Pikachu thì cười tươi, ánh mắt kiểu, tôi thấy vui ở đây. Team Rocket xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt trọn bầy Pikachu bằng lưới điện. Jessie thì hét, chúng ta sẽ giàu. James thì tung máy, Mel thì cười gian, nhưng Pikachu của Ash dẫn đầu phản công, cả bầy cùng giật điện, khiến Team Rocket bay lên trời lần thứ 39 sau trận chiến. Ash thấy Pikachu hạnh phúc bên đồng loại. Mitty thì nói, có lẽ cậu nên để nó ở lại. Brock thì gật gù, đôi khi, yêu thương là để cho đi. Ash thì lặng lẽ bước đi, nước mắt rơi. Pikachu thì nhìn theo, ánh mắt buồn buồn. Cảnh này khiến khán giả khóc thật sự. Ash đi xa dần,
nhưng Pikachu đuổi theo. Cậu quay lại, thấy Pikachu đứng đó, ánh mắt kiên định, tôi chọn anh. Misty thì rơi nước mắt, Brock thì mỉm cười, Ash thì ôm Pikachu thật chặt, và thế là không có chia tay, chỉ có tình bạn vượt qua mọi lựa chọn. Ash, Misty và Brock rời khu rừng, mang theo bài học, không phải nơi nào cũng là nhà, đôi khi nhà là người mình chọn đi cùng. Pikachu thì nằm trên vai Ash, ánh mắt long lanh, Misty thì mỉm cười, Brock thì nói, tình bạn này không thể tách rời, và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình nguyên vẹn, và một trái tim gắn bó hơn bao giờ hết. Ash, Misty, Brock và Pikachu đang đi thì thấy một Eevee bị buộc dây, nằm cô đơn dưới gốc cây. Misty thì kiểu, ai lại bỏ rơi dễ thương vậy? Brock thì kiểm tra, không bị thương, chỉ buồn. Ash thì quyết định tìm chủ nhân. Pikachu thì nhìn Eevee, ánh mắt kiểu, tôi không biết chơi với mấy đứa lông xù. Cả nhóm đến một ngôi nhà, nơi đang tổ chức tiệc sinh nhật cho Mickey, em út trong gia đình huấn luyện Eevee. Ba anh trai thì khoe Jonte Tần, Vaporeon, Flaren, mỗi người một phong cách, một hệ, một cái tôi. Misty thì mê Vaporeon, Brock thì tán cả ba anh, Ash thì kiểu, ủa, sao ai cũng bắt Eevee tiến hóa vậy? Mickey thổ lộ với Ash, em muốn giữ Eevee nguyên bản, nhưng ba anh trai thì ép, phải tiến hóa mới mạnh. Misty thì nói, không phải ai cũng cần thay đổi. Brock thì gật gù, quan trọng là mình muốn gì. Ash thì quyết định giúp Mickey chứng minh, Eevee không cần tiến hóa để tỏa sáng. Team Rocket xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt trọn bộ Eevee và các dạng tiến hóa. Jessie thì hét, chúng ta sẽ có bộ sưu tập hoàn hảo. James thì mang lồng, Mel thì tung khói, nhưng Eevee của Mickey tung chiêu Takedown, phối hợp cùng Pikachu giật điện, khiến Team Rocket bay lên trời lần thứ 40 sau trận chiến. Mickey chứng minh rằng Eevee có thể chiến đấu dũng cảm mà không cần tiến hóa. Ba anh trai thì xúc động, thừa nhận, em có lý. Misty thì mỉm cười, Brock thì nói, tình cảm gia đình là sức mạnh thật sự. Ash thì ôm Pikachu, ánh mắt kiểu, tôi hiểu cảm giác đó. Ash, Misty và Brock rời bữa tiệc, mang theo bài học, không phải ai cũng cần thay đổi để trở nên tốt hơn, đôi khi, giữ nguyên bản chất là điều tuyệt vời nhất. Pikachu thì nhìn Eevee, ánh mắt kiểu, tôi cũng không tiến hóa đâu, và thế là hành trình tiếp tục, với một trái tim tôn trọng sự khác biệt, và một Ash hiểu bạn bè hơn, và cuộc hành trình vẫn sẽ tiếp tục. Nếu mọi người thấy hay nhớ hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những cuộc hành trình tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người ngày mới vui vẻ.